Chào mừng các bạn đã quay trở lại với Quang Minh Passport. Và ở tập này Vinh rất là vui mừng vì được giới thiệu đến các bạn đất nước Hy Lạp. Một trong những cái ước mơ lâu lắm rồi của Vinh mà bây giờ Vinh mới thực hiện được. Và bây giờ Vinh đã đặt chân đến thành phố Athens, là thủ đô của Hy Lạp. Điều đầu tiên Vinh tới đây thì Vinh đi khu Plaka, là khu trung tâm và rất là tấp nập khách du lịch. Ở đây thì mọi người có thể tìm thấy tất cả mọi thứ, từ shopping, ăn uống, nhà hàng, cà phê. Và điều đầu tiên là mình muốn cảm thấy được cái lối sống và cái nhịp sống ở thủ đô của Hy Lạp thì mọi người nên tới đây nha. Giống như Vinh đi giờ thì Vinh sẽ đi khám phá cái điều đó. Nhà hàng xung quanh rồi là nhiều quá ha, rất là dễ thương. Cái nắng ở châu Âu rất là dịu, khi mà mình thấy trời nắng, đứng ở ngoài sẽ nóng nhưng mà đi vào trong bóng râm là thấy mát liền. Mình vô nhà hàng này ăn đi, tại vì ngồi trên ngay tại đây Vinh thấy được cái không khí tấp nập và mình hưởng được cái không khí rất là Hy Lạp ngay tại đây, ngay tại khu phố Plaka nha, mọi người nhớ. Thank you so much. Okay, good appetite. Nhìn hoành tráng quá hả? Rồi đây là bữa ăn đầu tiên của Vinh ở tại thành phố Athens, thủ đô của Hy Lạp nha. Món cá này Vinh kêu gọi là sea bream thì giá là 19 euro và món octopus này thì 14 euro. Cộng ra chắc cũng gần 40 euro, rồi nước thì nọ khoảng 50 euro cho một bữa ăn. Thì giá này thì mọi người thấy là mắc hay rẻ? Mình thử coi. Luôn luôn ngon, cá tươi lắm. Mà mình thích cái cách mà họ chế biến chỉ có nướng lên thôi, một con cá tươi xong nướng lên và chế dầu olive cùng với chanh. Vẫn không có xài Samsung rất là thanh. Để mình hướng dẫn thêm tí xíu. Vinh bay qua Hy Lạp cũng rất là đơn giản. Từ Việt Nam Vinh lấy vé máy bay của Turkish Airlines. Các bạn nhớ nha, bây giờ đã có đường bay thẳng từ Hà Nội đến Istanbul. Xong sau đó mình sẽ bay khoảng 11 tiếng đồng hồ. Xong sau đó mình sẽ bay từ Istanbul qua bên Athens là Hy Lạp, chỉ khoảng thêm 1 giờ đồng hồ thôi. Đó thì bay thẳng từ thành phố Hồ Chí Minh tới Istanbul, và cũng có chuyến bay thẳng từ Hà Nội đến Istanbul. Đi Istanbul như vậy là tới Hy Lạp là gần nhất, tại chỉ có thêm 1 giờ là mình tới được Hy Lạp. Rồi tới Hy Lạp mình đi taxi nó có cái bảng giá là fix luôn, mọi người không cần phải lo lắng về giá cả, chỉ có 38 euro là từ sân bay mình đi vào trung tâm của thành phố Athens. Ăn uống no nê rồi thì Vinh sẽ tiếp tục đi khám phá khu phố Plaka này, khu phố trung tâm. Khách sạn của Vinh cũng gần ở đây, để Vinh book ở đây cho nó tiện. Thì Vinh có thể đi bộ đến địa điểm tiếp theo, là địa điểm mà Vinh muốn giới thiệu đến tất cả mọi người. Đó là đền Acropolis nổi tiếng nhất ở thành phố Athens của Hy Lạp. Vinh chỉ dành 1 ngày ở đây thôi, bởi vì mục đích chính của Vinh kỳ này sẽ đi qua đảo của Hy Lạp là đảo Mykonos và Santorini. Thủ đô Athens thì rất là lớn ha, cho nên là Vinh chỉ đi được đền Acropolis là quan trọng nhất, và khu Plaka này thì Vinh thấy là trung tâm nhất. Đó, thì đối với Vinh giờ đủ. Thì bây giờ Vinh tranh thủ shopping chút xíu nữa. Vinh làm thủ tục, tại vì đi tới đâu Vinh cũng sẽ sưu tầm cái magnet này, những thành phố mà mình đã đi qua. Ở đây thì bán magnet 2 euro một cái, 3 cái thì 5 euro. Cái nào đẹp ta? Mình lấy cái này đi. Mình đang xếp hàng để mua vé vào xem đền Acropolis nổi tiếng nhất ở thủ đô Athens.
mọi người cũng thấy là ở đây xếp hàng rất là dài, bởi vì ở đây là địa điểm nổi tiếng nhất rồi ha. Cho nên là mọi người nếu mà tới đây chơi thì nhớ tranh thủ mình hãy chuẩn bị tinh thần trước là mình sẽ xếp hàng, hoặc cũng có thể mua vé online trước nếu mà mình không muốn xếp hàng. Theo Vinh thì vé hơi mắc, bởi vì 20 euro một vé cho vào cổng để xem Acropolis. 20 euro là bao nhiêu tiền? Hơn 500.000 Việt Nam mình lận. Nhưng mà Vinh cũng đang nóng lòng coi, bởi vì biết rất là đẹp. Vâng, vậy là Vinh đã có mặt tại Acropolis của Athens. Với giá vé 20 euro thì Vinh vào đây thì Vinh phải chụp hình cho đủ tất cả các góc. Bởi vì Vinh thấy là mọi người đến đây cũng chủ yếu ngắm cảnh bao quát từ trên cao một cái ngọn đồi trên thành phố Athens để ngắm toàn cảnh Athens, và cùng với cụm đền nổi tiếng nhất thế giới này. Và khi mà tới đây thì Vinh thấy rất là đẹp và rất là nhiều những cái cụm khác nhau, cho nên tạo nên một cái sự đặc biệt và nổi tiếng như vậy. Và cái này là xây dựng từ 400 tới 500 năm trước công nguyên rồi, cho nên tới bây giờ người ta cũng không hiểu là tại sao vào thời đó người ta đã có thể xây dựng lên những cái ngôi đền mà bằng đá marble đẹp cũng như vậy. Và một cái tip dành cho các bạn khi đi du lịch đến đây, mình nghĩ là mọi người nên đi vào lúc buổi sáng sớm, thì bởi vì buổi trưa thì nắng cũng đỉnh đầu á, với lại đông nữa. Mình đi sáng sớm thì mình nghĩ là tốt hơn, rồi nắng cũng dễ chịu, mình sẽ không có cảm thấy mệt. Và đặc biệt là chỗ này đông người lắm luôn. Nếu mà chịu khó một chút xíu, mình cứ đợi người ta đi qua thì mình cũng chắc chắn là sẽ có những bức hình đẹp nếu mà các bạn chịu khó. Bây giờ thì Vinh đang chuẩn bị mua vé tàu để Vinh đi từ thủ đô Athens để đi qua đảo Mykonos. Các bạn rất là đơn giản, mình chỉ cần tìm một cái travel agency để mình mua vé tàu. Khi mà mình tới văn phòng của travel agency rồi đó, cái việc mà các bạn mua vé và lên một cái kế hoạch để di chuyển rất là thuận tiện. Họ sẽ nói cái giờ như thế nào, giống như Vinh ngày mai thì Vinh sẽ đi cái chuyến tàu, thay vì Vinh đi nhanh thì Vinh có thể đi cái tàu nó 44 euro thôi, rẻ hơn 20 euro, thay vì đi tàu nhanh là 66 thì Vinh đi 44. Tàu chậm nhưng đi chậm hơn 1 tiếng đồng hồ là khoảng 4 tiếng đồng hồ thì Vinh sẽ từ thủ đô Athens tới được đảo Mykonos. Nhưng mà như vậy á, thì cũng hợp lý, tại vì nếu mà Vinh đi 7 giờ sáng tới nơi là khoảng 11 giờ trưa hơn là Vinh vẫn phải chờ, bởi vì thường thì khách sạn mọi người cũng biết là sẽ cho mình vào lúc 1 hoặc 2 giờ chiều, cho nên mình tới sớm quá, mình đi tàu nhanh tới sớm quá mình cũng vẫn phải ngồi chờ ha. Yes. Và cái tàu chậm thì nó cũng có cái thuận tiện hơn, bởi vì tàu chậm là tàu to nha, thì trên đó cũng có cà phê và những cái không gian nó rộng rãi để cho mình sinh hoạt, thì Vinh nghĩ cũng khá là thư giãn và mình có nhiều thứ để mình coi nữa. Đó thì cái hôm nay vé của Vinh là 44 euro. Xong rồi từ khách sạn thì Vinh cũng book luôn cái taxi cũng từ đây, họ sẽ tới pick up Vinh. Taxi là 25 euro, thì từ khách sạn của Vinh đi ra tới bến tàu, xong sau đó Vinh sẽ lên tàu và đi 4 giờ đồng hồ Vinh sẽ tới được đảo Mykonos. Đây, chỗ này là Vinh đang ở trung tâm của thủ đô Athens. Mình đi ra bến tàu đây, xong Vinh sẽ xuống Mykonos. Đây là đảo ở đây. Và Santorini nổi tiếng của mình thì nằm ở đây. Đó, một cái tam giác. Và như vậy thì Vinh đi tàu là cái con đường duy nhất mình có thể đi. Tại vì từ đây xuống dưới đây, hai cái đảo này là hai cái đảo mà Vinh cực kỳ thích và Vinh đều muốn đi. Santorini nổi tiếng thì chắc mọi người đã biết rồi, nhưng mà Mykonos cũng đẹp không kém nha. Nhưng mà nhìn kỹ này nè, đó, Hy Lạp còn nhiều đảo đẹp quá. Good morning. Hôm nay Vinh dậy rất là sớm, 6 giờ sáng nha, để ra tàu đi Mykonos. Tàu của bên phía sau lưng rồi, ở đây có rất là nhiều tàu. Cứ nghĩ là ferry là phà, nào giờ mình nghĩ theo kiểu Việt Nam. Nhưng mà ra tới đây thì thấy bự khủng long luôn. Mọi người nhìn kìa, có rất là nhiều loại tàu. Từ high speed cho tới tàu bình thường. Đi.
Cái pha mà vào bên trong này thì mình bắt đầu đi thang máy lên trên nè. Ngầu mà. Mọi người nên đến sớm nha, tại vì mình phải có rất là nhiều tàu, mình phải đi đúng cái tàu của mình. Mình mà sai tàu mình đi tìm mất thời gian là mình lại đi lạc. Cho nên là mọi người phải tới ít nhất 45 phút tới 1 tiếng. Wow, cảm giác như đang bước vào khách sạn 5 sao luôn nha. Hồi nãy cô phía dưới để hành lý thì thấy hơi hoang mang chút xíu, không có trật tự thì mọi người tới trước sau thì cứ để hành lý, mình nghĩ mọi người cũng không quan tâm, khá là an toàn nha. Để khâu hành lý cũng có bảo vệ, mọi người canh chừng đồ cho mình ở dưới. Xong đi lên trên này thì giống như khách sạn 5 sao vậy đó, mọi người nhìn nè. Mình thấy thiết kế khá đẹp, gỗ rất là mát sang trọng và cái ghế ngồi của bên đây cũng khá là thoải mái. Rồi mình tới đi sớm thì mình chọn cái chỗ ngồi mình thích thôi. Tới trễ thì bây giờ bắt đầu đông rồi, nhiều khi mình không có cái chỗ đúng như ý mình muốn, cho nên một lần nữa mình nhắc mọi người đi sớm. Nhưng mà khi thực sự là khi vào bên trong này rồi thì muốn ngồi đâu cũng được, và mọi chỗ mình thấy đều thoải mái như nhau hết. Bên kia có nguyên cái cafeteria để mình ăn sáng, uống nước nữa. Rồi, chờ 4 tiếng nữa là hẹn gặp mọi người ở Mykonos.